Chào quý cô chú, tôi có một câu hỏi có thể khiến quý cô chú phải bất ngờ. Quý cô chú có còn ăn trứng mỗi sáng vì nghĩ nó là protein hoàn hảo để xây cơ giúp mình không bị yếu đi không? Nếu câu trả lời là có, quý cô chú đã bị đánh lừa suốt nhiều thập kỷ. Tôi xin nói thẳng, theo nghiên cứu khoa học chuyên sâu về 3.197 loại thực phẩm, trứng gà, thứ được ca tụng là protein hoàn hảo, thậm chí còn thông lọt vào danh sách 10 loại thực phẩm hàng đầu có khả năng xây dựng cơ bắp hiệu quả nhất. Đây là sự thật đáng buồn mà ngành y tế không muốn quý cô chú biết. 1. Vì sao chúng ta càng ăn trứng càng thấy yếu hơn? 2. Trứng cung cấp protein, nhưng vì sao cơ bắp của người lớn tuổi vẫn bị bỏ đói? 3. Vấn đề thực sự là gì? Ở người lớn tuổi, protein từ trứng được hấp thụ kém hiệu quả hơn. Trứng chỉ mang lại một đợt tăng protein nhanh chóng, không đủ cho quá trình phục hồi kéo dài, trong khi cholesterol còn âm thầm làm tắc nghẽn lưu thông máu. Quý cô chú có sẵn sàng chấp nhận dùng khung tập đi và các viên thuốc vì cơ thể dần yếu đi không? Tôi biết cảm giác lo lắng khi chân run, sợ té ngã và mất dần sự ổn định. Nhưng có một tin tốt, sự yếu cơ không phải là điều không thể tránh. Tôi đã tìm thấy 10 loại thực phẩm bị bỏ quên, rẻ tiền, dễ mua và đang được khoa học chứng minh là có thể xây lại cơ bắp nhanh hơn trứng, ngay cả với quý cô chú đã bước vào tuổi 70 và 80. 10 loại thực phẩm này không chỉ cung cấp protein mà còn có khả năng làm chậm, ngăn chặn và thậm chí đảo ngược tình trạng suy giảm cơ bắp, giúp quý cô chú lấy lại sức mạnh, sự ổn định và độc lập vốn có. Đáng kinh ngạc hơn nữa, món ăn số 4 trong danh sách này đã khiến các nhà khoa học sửng sốt vì nó kích hoạt sự phát triển các sợi cơ mới ở người cao tuổi, điều mà trước đây tưởng chừng là không thể. Chúng ta hãy bỏ qua trứng. Vấn đề của quý cô chú là cơ bắp bị bỏ đói. Giải pháp là cung cấp protein dễ hấp thụ và ổn định. Quý cô chú đã sẵn sàng khám phá bí mật về 10 món ăn giá rẻ này chưa? Chúng ta hãy bắt đầu ngay với vị trí số 10. Đây là món ăn đơn giản, tiết kiệm, có khả năng phục hồi và xây dựng sức mạnh cơ bắp chỉ sau một đêm, tốt hơn trứng rất nhiều. Quý cô chú thân mến, sau khi biết sự thật về trứng, giờ là lúc chúng ta đi vào danh sách 10 loại thực phẩm giá rẻ, dễ tìm nhưng có sức mạnh đáng kinh ngạc trong việc xây dựng cơ bắp, đặc biệt cho người lớn tuổi. Tôi cam đoan rằng, quý cô chú sẽ thấy ngạc nhiên khi biết rằng, những món ăn hàng ngày này lại hiệu quả hơn trứng rất nhiều. Có thể giúp quý cô chú lấy lại sức mạnh, sự ổn định và độc lập. Chúng ta bắt đầu từ vị trí số 10. Phô mai Kotek. Quý cô chú có biết, cơ bắp phục hồi và phát triển mạnh mẽ nhất là khi chúng ta đang ngủ không? Trứng chỉ cho quý cô chú một lượng protein tăng nhanh chóng, nhưng phô mai Kotek lại là một câu chuyện khác. Món ăn đơn giản này chứa lượng lớn casein protein, một loại protein tiêu hóa cực chậm, giải phóng axit amin từ từ suốt nhiều giờ liền. Điều này cực kỳ quan trọng đối với người cao tuổi. Nó giữ cho cơ bắp quý cô chú được nuôi dưỡng liên tục trong lúc ngủ. Cô mà tôi từng biết, 72 tuổi, từng than phiền về tình trạng chân cứng mỗi sáng. Sau khi thêm nửa chén phô mai Kotek vào bữa ăn tối, chỉ vài tuần sau, cô ấy thấy chân đỡ đau nhức và năng lượng kéo dài hơn suốt cả ngày. Phô mai Kotek còn có men vi sinh giúp ruột khỏe mạnh và hấp thụ chất dinh dưỡng tốt hơn, điều mà trứng không làm được. Đây chỉ một món ăn nhẹ trước khi ngủ đã có thể sửa chữa cơ bắp tốt hơn trứng, thì quý cô chú hãy chờ xem món số 9. Nó không chỉ xây cơ, mà còn giúp quý cô chú chống lại chứng viêm ẩn đang âm thầm làm cơ thể yếu đi. 9. Đậu phụ. Đậu phụ có thể trông không hấp dẫn, nhưng nó là một nguồn protein hoàn chỉnh từ thực vật, chứa tất cả 9 axit amin thiết yếu. Điều khiến nó trở thành nguồn sức mạnh cho người trên 60 tuổi là hàm lượng isoflavone dồi dào. Isoflavone hỗ trợ cân bằng hormone, điều cực kỳ quan trọng, bởi vì sự suy giảm hormone làm tăng tốc độ mất cơ và loãng xương theo tuổi tác. Ông chú, 76 tuổi, đã thay thế các loại thịt chiên bằng đậu phụ 2 lần mỗi tuần, và chú nhận thấy điều đáng ngạc nhiên. Khớp ít đau hơn và có nhiều năng lượng hơn cho những buổi đi bộ sáng. Đậu phụ cung cấp protein mà không mang lại cholesterol hay cảm giác nặng nề của mỡ động vật. Hơn nữa, nó còn giàu canxi và magie, giúp xương chắc khỏe và ngăn ngừa chuất rút.
Đậu phụ giúp xây cơ không cholesterol, nhưng món số 8 này còn làm được nhiều hơn. Nó chủ động sửa chữa các mô bị tổn thương nhanh hơn hầu hết các loại thực phẩm bổ sung. 8. Đậu gà. Đậu gà là một trong những món ăn xây dựng cơ bắp bị bỏ qua nhiều nhất. Một chén đậu gà không chỉ có khoảng 15 gram protein thực vật, mà còn có một lượng lớn carbohydrate phức tạp. Điều này có nghĩa là cơ bắp của quý cô chú được cung cấp nhiên liệu ổn định, lâu dài, thay vì chỉ là một đợt tăng nhanh rồi sụp đổ. Đối với người lớn tuổi, sự cân bằng này là chìa khóa. Bà cô mà tôi từng biết 70 tuổi, từng bị mệt mỏi vào buổi chiều. Nhưng khi cô chuyển sang ăn salad đậu gà, chỉ sau 1 tháng, cô thấy sự mệt mỏi biến mất, chân cô khỏe hơn khi đi bộ, và tay không còn run khi xách đồ. Đậu gà cung cấp protein, magie, kẽm và folate, những chất dinh dưỡng giúp điều chỉnh sự co cơ, sửa chữa mô liên kết và củng cố xương. Trứng chỉ cho quý cô chú protein, nhưng đậu gà cung cấp toàn bộ sự hỗ trợ cho cơ thể đang lão hóa. Đậu gà cung cấp năng lượng và sửa chữa cơ lâu dài, nhưng món số 7 này sẽ hoạt động ở cấp độ sâu hơn, giúp cơ thể quý cô chú thật sự sử dụng được sức mạnh đó. 7. Cá mòi đóng hộp. Đừng để vẻ ngoài nhỏ bé của hộp cá mòi đánh lừa quý cô chú. Chỉ một khẩu phần cá mòi cung cấp hơn 20 gram protein chất lượng cao cùng với omega 3 có khả năng giảm viêm và tăng tốc độ phục hồi cơ bắp. Viêm là nguyên nhân tiềm ẩn khiến quá trình sửa chữa cơ bắp bị chậm lại ở người lớn tuổi. Ông chú 78 tuổi ban đầu hoài nghi khi bác sĩ khuyên dùng cá mòi, nhưng chỉ vài tuần sau, chủ nhận ra chân mình không còn đau nhức sau khi làm vườn và có thêm sức bền khi đi dạo. Omega 3 còn được chứng minh là cải thiện quá trình tổng hợp protein cơ bắp, tức là cơ thể quý cô chú thực sự xây dựng các sợi cơ mới. Hơn nữa, cá mòi rất rẻ, không cần nấu nướng và ổn định thời gian sử dụng, rất tiện lợi cho quý cô chú có ngân sách eo hẹp hoặc ít vận động. Omega 3 từ cá mòi giúp cơ bắp xây dựng nền tảng vững chắc, nhưng món số 6 sẽ củng cố cả gân và khớp, giúp quý cô chú di chuyển không đau nhức. 6. Hạt kê. Nhiều người có thể coi hạt kê là thức ăn chim, nhưng đối với người cao tuổi, nó là một vũ khí bí mật giúp tăng cường cơ bắp. Ngũ cốc cổ đại này chứa protein thực vật, magie và sắt. Điều quan trọng là kê là nguồn carbon hydrate phức tạp, cháy chậm và ổn định, duy trì năng lượng lâu dài mà không gây ra hiện tượng tăng đường huyết đột ngột. Ông chú 81 tuổi, một kỹ sư về hưu, đã đổi bánh mì buổi sáng bằng cháo hạt kê ấm. Trong vài tuần, chú thấy chân đỡ rung khi đứng dậy khỏi ghế và có thể leo cầu thang tự tin hơn. Magie giúp thư giãn cơ bắp, còn sắt đảm bảo máu giàu oxy đến được các mô cần phục hồi. Hạt kê giúp ổn định mức gluco và cải thiện sự hấp thụ chất dinh dưỡng, hỗ trợ phục hồi cơ bắp tốt hơn nhiều so với trứng đơn thuần. Hạt kê mang lại sự cân bằng và năng lượng lâu dài. Nhưng món số 5 còn đi xa hơn, nó giúp bảo tồn collagen, thứ giữ mọi thứ trong cơ thể quý cô chú liên kết với nhau. 5. Trai sò. Trai sò không chỉ là món ngon ở nhà hàng, chúng là một trong những thực phẩm xây dựng cơ bắp mạnh mẽ và rẻ nhất cho người cao tuổi. Ngoài protein, omega 3 và kẽm, điều làm trai sò trở nên độc đáo là hàm lượng taurin cao. Taurin là một axit amin được chứng minh là có khả năng bảo vệ mô cơ khỏi sự suy giảm liên quan đến tuổi tác. Kẽm trong trai sò còn hỗ trợ testosterone và các hormone khác thường suy giảm theo tuổi tác, nguyên nhân dẫn đến mất cơ. Bà cô từng là y tá 69 tuổi về hưu, đã thấy tay đỡ yếu hơn khi nâng nồi và chân vững vàng hơn khi đi dạo buổi sáng sau khi ăn món hầm từ trai sò. Trai sò không chỉ tăng khối lượng cơ bắp mà còn cải thiện sức mạnh cầm nắm của tay, một dấu hiệu quan trọng cho sự trường thọ. Trai sò tăng cường cả cơ bắp và mô liên kết. Giờ chúng ta đến với món số 4, một món ăn đơn giản đến mức hầu hết quý cô chú đều bỏ qua, nhưng nó âm thầm sửa chữa mô cơ từ trong ra ngoài và gây sốc cho giới khoa học. 4. Rong biển. Những tấm rong biển mỏng dùng để cuốn sushi là một nhà máy điện thầm lặng cho sức khỏe cơ bắp. Nó chứa protein, iốt, magie, vitamin C và các axit amin giúp sửa chữa các sợi cơ bị rách. Điều đáng kinh ngạc, những tấm rong biển chứa các peptide được chứng minh là tăng cường chức năng cơ và giảm viêm ở người lớn tuổi. Ông chú 73 tuổi bắt đầu rắc rong biển vụn lên súp thay vì dùng bánh quy giòn. Chỉ vài tuần,
Chú thấy đỡ cứng chân khi đứng lên và giữ thăng bằng tốt hơn. Đây chính là món ăn đã gây sốc cho các nhà khoa học vì khả năng kích hoạt sự phát triển các sợi cơ mới ở người trên 75 tuổi. Nếu rong biển có thể làm được điều đó, quý cô chú hãy sẵn sàng cho món số 3. Thứ không chỉ sửa cơ mà còn giúp cấp nước cho mô để chân quý cô chú không còn cảm giác nặng nề. 3. Tảo xoắn. Tảo xoắn không phải là thịt hay rau. Nó là một siêu thực phẩm dạng bột từ tảo. Đừng để điều đó làm quý cô chú sợ hãi, vì nó là một trong những nguồn protein tự nhiên phong phú nhất hành tinh. Tảo xoắn chứa các chất chống oxy hóa mạnh mẽ như phycocyanin, giúp giảm viêm mãn tính và stress oxy hóa, nguyên nhân thầm lặng làm mất đi sức mạnh cơ bắp khi quý cô chú già đi. Bà cô 75 tuổi, hàng ngày thêm một muỗng cà phê tảo xoắn vào sinh tố buổi sáng. Vài tuần sau, cô thấy chân đỡ đau nhức khi đi dạo và không còn hụt hơi khi leo cầu thang. Nó cải thiện khả năng cung cấp oxy đến cơ bắp, giúp cơ bắp làm việc lâu hơn mà không bị suy yếu. Điều này là chìa khóa cho người lớn tuổi, vì hiệu quả oxy suy giảm là lý do khiến việc đi lại trở nên khó khăn hơn. Tảo xoắn tăng sức bền và bảo vệ cơ. Nhưng món số 2 còn đi xa hơn. Nó không chỉ nuôi cơ mà còn bảo vệ khớp quý cô chú khỏi bị hao mòn. 2. Hạnh nhân đất. Mặc dù có tên là hạnh nhân đất, hay còn gọi là hạt hổ, chúng thực chất là củ, không phải hạt. Chúng chứa tinh bột kháng, magie, kali và protein thực vật. Điểm đặc biệt nhất là hàm lượng arginine cao, một axit amin giúp tăng cường sản xuất oxit nitric. Điều này làm giãn mạch máu, cải thiện lưu thông máu, để oxy và chất dinh dưỡng đến cơ bắp quý cô chú hiệu quả hơn. Bà cô 79 tuổi, bắt đầu ăn hạnh nhân đất, thay vì bánh quy vào buổi chiều. Trong vòng 1 tháng, cô thấy chân đỡ nặng nề khi đi bộ quanh sân và các cơn chuột rút ban đêm giảm hẳn. Magie giúp ngăn ngừa chuột rút đau bớn, trong khi kali cân bằng chất điện giải để chống lại sự yếu cơ. Hạnh nhân đất giúp máu lưu thông thông suốt, nhưng món số 1, món ăn đứng đầu danh sách này, đã làm các nhà nghiên cứu phải kinh ngạc với khả năng phục hồi cơ bắp ở người lớn tuổi trên 75. 1. Hạt tép. Và đây là vị trí số 1, hạt tép. Loài ngũ cốc cổ đại này tuy nhỏ bé nhưng có mật độ dinh dưỡng cao nhất trên trái đất. Hạt tép có hàm lượng lysine cao bất thường. Lysine là một axit amin cực kỳ quan trọng để sản xuất collagen. Nếu không đủ lysine, cơ thể quý cô chú sẽ khó sửa chữa mô liên kết, dẫn đến mất ổn định khớp và chân. Ông chú 82 tuổi đã chuyển từ cơm trắng sang cháo tép 3 lần mỗi tuần. Chú nhận thấy khả năng thăng bằng được cải thiện và chân không còn cảm giác nặng nề khi đứng dậy khỏi ghế. Hạt tép không chỉ cung cấp protein hoàn chỉnh, mà còn tăng mức hemoglobin, cải thiện việc cung cấp oxy đến cơ bắp. Điều này đồng nghĩa với việc bước đi vững chắc hơn, ít mệt mỏi hơn và giảm nguy cơ té ngã. Tóm lại, hạt tép đứng đầu danh sách vì nó cung cấp nền tảng để xây dựng lại cả cơ bắp và mô liên kết, giúp quý cô chú tăng cường sự ổn định ngay cả ở độ tuổi 80. Vậy là chúng ta đã cùng nhau khám phá 10 loại thực phẩm giá rẻ bị bỏ quên, đã được khoa học chứng minh là xây cơ nhanh hơn trứng, thậm chí ở những người đã ngoài 70 hay 80 tuổi. Khoa học đã rõ ràng, mức cơ bắp không phải là điều quý cô chú phải chấp nhận. Những gì quý cô chú ăn mỗi ngày có thể làm chậm lại, ngăn chặn hoặc thậm chí đảo ngược sự suy giảm sức mạnh này, mang lại cho quý cô chú sự ổn định và độc lập. Giờ đây, tôi muốn nghe câu chuyện từ quý cô chú. Quý cô chú bao nhiêu tuổi rồi? Và quý cô chú đã gặp phải thử thách cơ bắp khó khăn nào gần đây chưa? Ví dụ như chân yếu, phục hồi chậm hay khó giữ thăng bằng. Và quan trọng nhất, quý cô chú sẽ thử món ăn nào đầu tiên trong danh sách 10 món này? Hãy chia sẻ bên dưới phần bình luận. Chúng tôi cam kết sẽ đọc và trả lời từng bình luận một, vì câu chuyện và kinh nghiệm của quý cô chú có thể là động lực mạnh mẽ giúp một cô chú lớn tuổi khác đang theo dõi video này có quyết tâm thay đổi cuộc sống. Đừng quên nhấn nút like cho video này nếu quý cô chú thấy nội dung hữu ích. Hãy chia sẻ nó đến một người bạn, người thân đang cần đôi chân khỏe mạnh hơn, và quan trọng nhất là đăng ký kênh cùng bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những lời khuyên sức khỏe thay đổi cuộc sống như thế này trong tương lai. Hãy luôn giữ vững tinh thần và mạnh mẽ, quý cô chú nhé. Bởi vì tôi tin rằng những năm tháng tuyệt vời nhất của quý cô chú không nằm ở phía sau.
mà chúng vẫn đang chờ đợi ở phía trước. Cảm ơn quý cô chú đã dành thời gian theo dõi. Hẹn gặp lại quý cô chú trong video tiếp theo.